Muốn gì?
Mày con. Muốn gì đây? Muốn gì đâu, đua tàu này cưng. Rồi, chơi. Chơi. Bây giờ chơi cái gì nè? Y cũ. Y cũ là cái gì? 2 chai tăng lực uống cho nó khỏe. Gì cũng không biết nữa. Rồi vô. Vô. Không lẽ mình thua hoài bạn? 1 2 3. Yeah. Mua nước đi cưng. Nè, uống đi ông nội. Cháu ngoan. Nước ngon quá luôn ơi. Vô cái rồi. Vô cái. 1 2 3. 3. Vô. Bây giờ chơi nữa không? Bây giờ chơi gì nè? Trưa nắng uống nước sốt ruột quá. 2 cái bánh bao ăn cho nó khỏe rồi. Rồi, chơi. Vô. Không lẽ mình thua một lần rồi mình thua một lần nữa hả bạn? Chơi. 1 2 3.
nè, ăn đi. Không biết ta đang ngủ hả? Chơi nữa không cưng? Bây giờ chơi gì nè? Chơi bắt xác cái tàu luôn. Rồi, chơi. Vô. 1, 2, 3. Đưa trò đây cưng. đấy không chơi nữa. Về đi. Các bạn hãy đến ngoài xanh và sở hữu cho mình những con tàu hot nhất hiện nay nha. Nếu các bạn thấy vô rồi hãy để mình một like, một subscribe. Bye bye.